Thì ra Đường Thập Ngũ đã dày công tính toán, hắn ta cố tình để lộ thông tin về việc Đường môn đã liên kết với Sai Kinh cho Nguyên Nhan Quyết biết. Sai Kinh thế lực cực lớn nên Nguyên Nhan Quyết muốn trên cơ của Đường Thập Ngũ thì phải cắt được mối liên minh này. Khi Nguyên Nhan Quyết muốn loại bỏ Sai Kinh thì Đường Thập Ngũ đã lên sẵn kế hoạch, hắn ta dùng chính đồng bọn của mình là Sai Kinh để làm mồi nhử. Với sự sắp đặt chu toàn lúc này Đường Thập Ngũ chỉ còn đợi Nguyên Nhan Quyết ra tay thì cái bẫy sẽ được sập xuống. Chỉ cần Nguyên Nhan Quyết ra tay thì Đường môn sẽ nắm lấy cái cớ này để đổ vạ lên đầu của Thần Hầu Phù. Gia Cát tiên sinh lúc đó sẽ phải phân tâm dốc sức điều tra nhằm giải oan với hoàng đế. Lực lượng của triều đình bị phân tán sẽ là cơ hội tốt để Đường môn càng dễ dàng thâm nhập sâu vào Trung Nguyên. Vụ ám sát thừa tướng đương triều thật không phải là chuyện nhỏ, việc truy bắt thủ phạm là hết sức cấp bách, đặc biệt nó còn dính dáng liên đới đến tứ đại danh bổ của Thần Hầu Phù. Bằng cách này Đường Thập Ngũ có thể kê cao gối ngủ rồi đợi tin tức về hai thế lực đối đầu với mình tương tàn lẫn nhau. Nguyên Nhan Quyết sẽ phải phân tâm và sứt mẻ lực lượng cho cuộc chiến với tứ bổ khoái. Đây quả là một kế sách lưỡng toàn kỳ mỹ, với chỉ một mũi tên Đường Thập Ngũ đã bắn chết được hai con nhạn. Mà trận Giang Gia nên thiết thủ tưởng chừng như là số xui xẻo mà vô cớ vướng vào rắc rối. Nhưng dù đêm hôm đó anh ta có can thiệp hay không thì cũng không thể thoát được tai họa. Đơn giản là vì anh ta đã được nhắm đến để làm con tốt thí cho kế hoạch này nên dù thế nào cũng không thoát được vòng xoáy tai ương. Đúng là diệu kế, thiết thủ như một con thú hoang nên không thể dễ dàng để bắt được hắn nếu đối đầu trực diện. Nhưng ta tin với thực lực của đám bổ khoái sẽ giải thoát được hắn ra, khi đó ta sẽ chính thức đánh bại và tóm cổ hắn. Đối với một kẻ tính cách bá đạo như Đường Nhận thì loại đối thủ như thiết thủ làm hắn ta đặc biệt có hứng thú để quá chiêu. Đường Thập Ngũ lúc này đang đợi cho bát thuốc nguội đi thì liền lên tiếng. Làm tốt lắm, lần này chúng ta đã sắp xếp không có sai sót, nhưng phải tuyệt đối đề phòng nhất cử nhất động của Nguyên Nhan Quyết. Hắn ta sẽ không đơn giản mà để cho đám bổ khoái làm gì thì làm đâu. Hơn nữa sau chuyện đánh rắn động cỏ này hắn ta sẽ cẩn trọng hơn trong những hành động về sau. Đường Thập Ngũ vừa nói xong thì Đường Bất Á lại tiếp tục trình báo. Về đề nghị liên minh của chúng ta với Tô lâu chủ thì Tô Mộng Trầm chỉ nói sẽ cân nhắc chi tiết, nhưng tại hạ nhận thấy biểu hiện và thái độ của y thì cơ hội thành công sẽ không mấy lạc quan. Nghe đến đây thì hình như bát thuốc cũng đã nguội bớt. Đường Thập Ngũ từ từ ngửa cổ lên nốc cạn, còn Đường Nhận khi nghe thấy người khác dám chống đối lại Đường môn thì hỏa khí đã bốc lên ngay. Hừ, tên tiểu tử họ Tô này vẻ mặt vênh vênh váo váo, y được môn chủ để mắt đến đã là vinh dự ba đời nhà hắn rồi. Nếu hắn không biết điều quy thuận thì ta nhất định sẽ tới san bằng cái tháp kim phong tiếu ngọc của hắn. Trong lúc Đường Nhận sốt sắng thì Đường Thập Ngũ chỉ trầm tư không nói. Thấy vậy Đường Nhận liền ngứa mỏ buông lời hỏi han. Môn chủ, đã gần 2 tháng từ khi ăn đòn đến giờ rồi mà sao môn chủ còn phải uống thuốc? Chẳng lẽ vết thương vẫn chưa thể bình phục được sao? Vừa nghe Đường Nhận hỏi vậy Đường Bất Á liền ho nhẹ ý bảo y đừng nhiều chuyện. Nhìn vẻ mặt của Đường Bất Á Đường Nhận đã biết mình hỏi sai. Người nóng tính thì thường hay thẳng thắn như ruột ngựa, nhưng Đường Nhận trong tình huống này lại không biết rằng cho dù đó là lời nói lo lắng thì cũng không được tùy tiện mà phát ra. Đó là vì ở cùng với vua thì cũng không khác gì ở cùng với hổ dữ. Những rắc rối của cuộc đời cũng đều từ cái miệng nhanh nhảu đòng mà ra, không chịu uốn lưỡi cho kỹ thì ắt có ngày vong mạng oan uổng. Thấy không khí trầm xuống Đường Thập Ngũ từ từ đặt cái bát đã được bú hết thuốc xuống bàn và nói. Không có vấn đề gì đâu, chúng ta lúc này đã là một gia đình, mà đã là gia đình thì có gì cũng phải nên nói thẳng. Đường Thập Ngũ dáng vẻ uể oải, sau khi để cái bát xuống bàn thì nằm phè ra cái ghế bành, y ngửa cổ lên trời rồi nói tiếp. Quả thực bổn tọa còn sống sót đến ngày hôm nay cũng là nhờ vào may mắn, sau khi thực hiện kế hoạch dâng lễ vật ta đã bị nội thương không nhẹ nên chưa thể hồi phục lại được. Nguyên lão Vương quả đúng là củ gừng già, hắn trước khi chết còn đánh bổn tọa một trường mà trường ấn đó đến hôm nay mới hơi mở đi. Sau đó ta còn đấu với bá quyền của Nguyên Nhan Quyết khiến khí tức càng thêm kiệt quệ. Bổn tọa không ra ngoài xuất động đẩy nhanh kế hoạch cũng là vì bí mật này, cái chết của Diệp Bất Vấn cũng là vì lý do này. Trong tình hình hiện nay các ngươi thử nghĩ xem nếu tin tức ta bị thương nặng này bị lộ ra thì sẽ như thế nào, điều đó sẽ ảnh hưởng không tốt tới sĩ khí của cả ngàn chiến binh của chúng ta ngoài kia. Chúng ta không còn nơi nào để về vì thế chỉ có thể là tiếp tục tiến lên. Chúng ta hiện nay đã có chỗ đứng ở Trung Nguyên nhưng kẻ thù không chỉ còn là một như khi tử thủ ở đất Thục mà là hai. Trong thời gian bổn tọa dưỡng thương này các ngươi cần hành sự đặc biệt cẩn trọng. Nghe xong những lời dặn dò này của Đường Thập Ngũ thì hai người Đường Nhận và Đường Bất Á nhận lệnh rồi rời đi. Bị thương nặng và đặc biệt không thể vận kình trong thời điểm này, nhưng Đường Thập Ngũ lại chủ động tiết lộ bí mật động trời chi mạng liên quan đến sự tồn vong. Vì sao anh ta lại làm như vậy? Chắc chỉ có anh ta mới biết. Không phải, mà còn có một người nữa. Khi cánh cửa lớn được đóng lại Đường Thập Ngũ liền cất tiếng hỏi. Tỷ thấy thế nào?
Câu hỏi của Đường Thập Ngũ vừa cất lên thì từ phía sau bức rèm có một người bước ra. Lúc đầu thì không có chuyện gì cả, việc báo cáo và thực hiện các chủ ý của môn chủ đều rất tốt, kế hoạch và tình hình là đúng, không có gì sai. Những lời này của tỷ tỷ có chứa ẩn ý gì? Điều bí ẩn không nằm ở lời nói của tôi thưa môn chủ, mà nó nằm ở phản ứng của Bất Á. Khi biết môn chủ bị thương cực nặng và không thể hồi phục trong thời gian dài thì gương mặt thờ ơ của hắn ta có lộ ra một đôi chút ngạc nhiên và lo lắng, biểu hiện này chỉ là hơi thoáng qua, sau đó gương mặt của hắn lại trở về trơ trơ như cũ, không có biểu hiện gì, thật đáng kinh ngạc với khả năng này của hắn. Dù đã quan sát Bất Á từ rất lâu nhưng tỷ thực sự không thể nhìn thấu được suy nghĩ của người này, biểu hiện cảm xúc của hắn là không thể nắm bắt, chứ đừng nói gì đến việc biết hắn sẽ có hành động gì gây bất lợi hay không. Theo những gì tỷ thấy và cảm nhận thì thà loại bỏ hắn ta còn hơn là đoán mò tâm ý của hắn, vì đây là một việc làm vô ích. Người đang kiến giải và góp ý nãy giờ cho Đường Thập Ngũ chính là chị ruột của y, người phụ nữ này có tên là Đường Băng Băng. Trở lại với câu chuyện bên trong rừng trúc, lúc này Ân Thừa Phong đang được lĩnh giáo Bồ Tát Thiên Châm do bác phụ tận tình sử ra. Hàng ngàn mũi kim lao đến như mưa, Ân Thừa Phong liền đưa hai tay lên dùng thập trượng hoàng lăng tạo thành hai chiếc thuẫn đón đỡ, nhưng không ít những mũi kim vẫn xuyên qua được hoàng lăng làm Ân Thừa Phong không khỏi thất kinh, vội lui gấp ra sau. Nguy hiểm quá, lực công kích của những mũi kim này quả thật ghê gớm. Thuẫn mà mình tạo ra có hình nón nên tập trung hoàng lăng dày đặc ở giữa, vậy mà vẫn có những chiếc kim có thể lợi dụng kẻ hở nhỏ nhất để xuyên qua. Tấn công phủ đầu nhưng chưa đạt được kết quả như ý, bác phụ lập tức mở cặp tác tiếp tục tấn công, Bồ Tát Thiên Kim lại như mưa phóng ra. Người tránh né giỏi lắm con trai, đã vậy thì ta sẽ đoạt lấy đôi chân của nhà ngươi trước. Kim thép tuy nhanh nhưng lại rất nhẹ, khi phóng ra nó chỉ có thể bay theo một hướng nhất định, ta chỉ cần nhìn ra hướng bay của nó là có thể khắc chế được. Ân Thừa Phong sau khi phân tích vấn đề thì bình tĩnh vận sử thập trượng hoàng lăng tạo thành những dải sóng uốn lượn, khi những mũi kim của bác phụ chạm vào dải lụa thì lập tức bị hoàng lăng làm cho lệch hướng bay, những chiếc kim bị đánh bật ra bay tứ lung tung khiến thế tập kích này hoàn toàn sụp đổ. Dễ dàng hóa giải thế công của bác phụ, Ân Thừa Phong lập tức chuyển thủ sang công, lập tức phản kích. Thấy Ân Thừa Phong lao đến như hổ đói nhưng bác phụ lại tỏ ra không chút căng thẳng nào mà còn cười nói lá cha. Này cậu giai, vừa rồi ngươi xử lý thông minh lắm, nhưng nếu nghĩ có thể phá được Bồ Tát Thiên Châm của ta dễ dàng như thế thì thật vẫn còn rất ngây thơ. Thấy bác phụ luồn ra sau hai tay vươn dài, Ân Thừa Phong đã có kinh nghiệm từ trước, lập tức thu hai dải lụa về thủ thu hồi thế công, đúng như dự đoán từ chân đến đầu của Ân Thừa Phong đều có kim châm nhắm vào. Đang tự tin và khoái chí vì đã bắt bài được bác phụ thì chợt Ân Thừa Phong có cảm giác mát rượi trên lưng. Cảm giác mát lành đó lập tức qua nhanh và thay vào đó là những cơn đau buốt thấu tim cùng giọng nói cười khoái chí của bác phụ. Những cây kim già nua này của lão phu đã giết không biết bao mạng người. Người có biết vì sao nó có tên là Bồ Tát Thiên Kim không? Đó là vì Bồ Tát có phép thần thông nên sẽ có mặt ở khắp nơi. To be continued.